Hi guys, welcome back. It's me from Sabichannel, and in this video today we will learn phrases about hobbies. Hi, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh YouTube Sabichannel. Và hôm nay hãy cùng học các từ vựng giúp mình diễn tả sở thích bằng tiếng Anh nhé. Are you ready? Let's go. Alright, first let's learn the vocabulary. Đầu tiên hãy cùng mình học các cụm từ mà mình tin chắc rằng các bạn sẽ gặp hàng ngày đấy. And phrase number one is listen to music. Cụm này rất quen thuộc đúng không nào? Listen to music là nghe nhạc đấy các bạn ạ. Mình cùng nói nhé. Listen to music. Listen. Listen to music. To music. Music. Listen to music. Very good. And phrase number two is watch TV. Cụm này cũng siêu dễ luôn đúng không? Watch TV chính là xem TV các bạn nhé. Nói cùng mình nào. Watch TV. Watch TV. Watch TV. Well done. And phrase number three is read books. What does it mean? Read books chính là đọc sách các bạn nhé. Mình cùng học cụm này nào. Read books. Read. Read. Books. Books. Read books. Very good. Phrase number four is travel. Do you like traveling? Các bạn ơi, các bạn có thích đi du lịch không? Travel chính là du lịch đấy. Mình cùng nói nào. Travel. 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 Very good. The next phrase is play sports. Cụm này hơi khó đúng không nào? Mình gợi ý nhé. Play là chơi này. Sports là thể thao. Để ghép lại mình sẽ có play sports là chơi thể thao đấy. Nói với mình nào. Play sports. Play. Play. Sports. Sports. Play sports. Well done. And phrase number six is gardening. Gardening chính là làm vườn các bạn ạ. Cùng học cụm này nào. Gardening. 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 Well done. Next we have go shopping. Các bạn ơi, go là đi này, shopping là mua sắm. Vậy mình sẽ có go shopping là đi mua sắm đấy. Nói với mình nào. Go shopping. Go. Go. Shopping. Shopping. Go shopping. Very good. And number 8 is surf the internet. Chắc nhiều bạn chưa biết cụm này đâu mặc dù mình làm hoạt động này mỗi ngày. Các bạn ơi, surf là lướt này, internet là mạng. Vậy mình sẽ có surf the internet là lướt mạng, lướt web đấy. Mình cùng nói nào. Surf the internet. Surf. Surf. The internet. Internet. Surf the internet. Very good. And number 9 is take photograph.
Rất nhiều bạn thích hoạt động này. Các bạn nhớ take photograph là chụp ảnh nhé. Mình cùng nói nào. Take photograph. Take. Take. Photograph. F-O-T-ڳ-Ɛ. Photograph. Take photograph. Very good. Moving on to the next phrase, we have go swimming. Lại là một cụm từ dễ nữa đúng không nào? Các bạn ơi, go swimming chính là đi bơi đấy. Mình cùng nói nào. Go swimming. Go. G-O. Go. Swimming. S-W-I-M-M-I-N. Swimming. Go swimming. Well done. And phrase number 11 is mountaineering. What does it mean? Yes, exactly. Mountaineering là leo núi các bạn nhé. Mình cùng nói nào. Mountaineering. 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 Very good. And next we have jogging. Jogging là hình thức vận động vô cùng phổ biến. Đó chính là chạy bộ các bạn nhé. Mình cùng nói nào. Jogging. J-O-G-I-N. Jogging. Jogging. Well done. Number 13 is sing. I love singing. How about you? Các bạn ơi, các bạn có thích hát không? Sing chính là hát đấy. Mình cùng nói nhé. Sing. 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 Very good. And the last word is dance. Các bạn ơi, các bạn nhớ dance là nhảy hay là khiêu vũ nhé. Mình cùng phát âm từ này nào. Dance. D-A-N-C. Dance. Dance. Well done. Alright, các bạn ơi, vậy là mình đã học xong các từ vựng rồi đấy. Tiếp theo hãy cùng mình học các mẫu câu nhé. Are you ready? Let's go. Đầu tiên để hỏi là ai đó thích làm gì thì mình sẽ dùng động từ là like. Và các bạn nhớ là sau like thì là một động từ thêm đuôi ing nhé. Ví dụ như mẫu câu sau đây. What do you like doing? What do you like doing? What do you like doing? I like singing and dancing. I like singing and dancing. Very good. Và mẫu câu số 2 để hỏi xem là sở thích của ai đó là gì thì mình sẽ nói như sau. What is your hobby? What is your hobby? What is your hobby? My hobby is listening to music. Okay, again. My hobby is listening to music. My hobby is listening to music. Well done. Wow, vậy là chúng ta đã học xong các cụm từ và mẫu câu của chủ đề sở thích rồi đấy. Các bạn nhớ được bao nhiêu từ? Chúng ta hãy cùng ôn tập lại một lần nữa nhé. Are you ready? Let's go. Listen to music. Listen to music. Watch TV. Watch TV. Read books. Read books. Travel. Travel. Play sports. Play sports. Gardening. Gardening. Go shopping. Go shopping. Surf the internet.
surf the internet. Take photograph. Take photograph. Go swimming. Go swimming. Mountaineering. Mountaineering. Jogging. Jogging. Sing. Sing. Dance. Dance. What do you like doing? What do you like doing? I like singing and dancing. I like singing and dancing. What is your hobby? What is your hobby? My hobby is listening to music. My hobby is listening to music. Very good. Vậy là chúng mình đã hoàn thành nội dung bài học ngày hôm nay rồi đấy. Chúng mình đã học được rất nhiều cụm từ cũng như mẫu câu về chủ đề sở thích. Các bạn nhớ ứng dụng trong giao tiếp hàng ngày nhé. Còn bây giờ thì goodbye and see you in the next video. Bye!